Đấy, mút mút. Ui, quẩy to nhăm. Ui, vừa cái nhăm ơi. Ui, quẩy to nhăm. Ui, vừa cái nhăm ơi. To to, ui vừa. Ui, bự hàng to anh em ơi. Đóng ngay các bạn ơi, bỏ luôn. Ủa ngoài luôn. Đóng ngay các bạn ơi, bỏ luôn. Ủa ngoài luôn. Riết này. Bỏ luôn anh em, bỏ chết luôn. 46T của ông anh. Vâng, hello, xin chào làm cho anh em quay trở lại phần tải vệ sinh nhé. Đấy, nước ở đây bắt đầu giờ đang lên, các cháu nhỏ đang tập bơi các bác nhỉ. Đó. Ô, đường vào có một con bò đây gặm cỏ các bạn. Sáng sớm đã đi gặm cỏ rồi. Ngon không? Cỏ này tốt thật. Nào, thôi bây giờ anh em chúng ta sẽ đi vào sâu trong này. Đừng có húc nhá. Úi giời, hại lắm các bạn ạ. Nước bây giờ bắt đầu đang lên thôi. Đây anh em này, nay em đi từ sớm thì nước bây giờ bắt đầu đang lên. Đây nó là nước nợ các bạn. Thì đợt trước em có ra đây có quay một cái video hôm ấy nướng to một con gà nhưng mà lại không được con cá nào. Này, các bác nhìn này, ở đây thì nó rất là nhiều kê lậu các bạn. Đấy. Mùa này thì đậu đang chín nhiều, nó cũng gần hết rồi. Tiếng chim nghe hay quá. Bên trong này thì bắt đầu nước là lên cả hơn các bác ạ. Đây em có thể dơ cao anh em cũng có thể nhìn thấy nước lên cả hơn này, này. Đó. Nước lên cả thì bắt đầu là cá ở bên ngoài nó vào nhiều, thành ra là mấy câu được. Đi thôi. Rồi ok anh em ạ, cuối cùng đi lòng vòng một hồi thì cũng đã tìm được đến bãi câu. Bãi này thì nó rộng mà thoáng hơn, đánh sẽ ok hơn anh em ạ. Ở chỗ này em cũng giải cần luôn ở vị trí này đi. Cảm giác chỗ này nó thoáng, mặt nước nó yên thì quay phao anh em xem nó sẽ đẹp hơn rất là nhiều. Cho gà đây bông hoa đẹp chưa anh em ơi. Đó. Hôm nay cuối tuần anh em ạ, chờ mãi đến ngày chủ nhật để đi săn hàng. Lâu lâu rồi không đánh đài. Nhiều anh em cứ bảo em đi vụt đài xem cho nó phê, kiểu đánh kiểu bạo lực đấy. Nhưng mà em đánh đài thì chúng nó cũng không phải sở trường lắm. Hôm nay kiếm được bộ trục thảo tương đối xịn. Ra quất thử anh em xem tí. Nhà em không có cái cuốn vào trong cái này nó xoắn hết cả cước các bạn. Hôm nay đi câu nói chung là tối qua ở nhà cứ trằn trọc này, chỉ mong trời sáng để đi câu sớm anh em ạ. Nghiện gặp nó khổ thế. Hôm nay em đánh hẳn bằng cỏ pho đài săn hàng các bạn, to luôn đấy. Miếng nước đây nó có sâu. Thả thử anh em nhé.
Đóng ngay, đôi khi đẹp. Ao đấy. Xịn này. Cho nó vào túi ạ. Dậy cay dê. Vào đây anh em ơi. Ok. Mút luôn. Đóng anh em ạ. Rô phi quá rồi. Rô phi đẹp. Nó rô phi. Được thêm chú rô phi xịn anh em. Rô phi. Thêm hầm áo vào đây. Ok. Đấy, mút. Ui, quẩy to anh em. Ui, vừa anh em ơi. Ui, quẩy to anh em. Ui, vừa anh em ơi. To. Ui, vừa. Ui, bự, hàng to anh em ơi. Ui. Ai da. Ui, đóng một con vời anh em ơi. Mày. Bò lội mày ngày thế này. Bò lội mày luôn. Bò lội luôn anh em ơi. Hàng. Ui. Lên. Xịn so vào đây. Vào. Con này khỏe, súng có vừa nó khỏe lắm anh em ạ. Mút lội vào luôn. Ê, xả đẹp luôn. Phê anh em ơi. Đẹp luôn. Phê. Này thì bảo sao mà không phê. Này trong miền Nam anh em gọi là cá chẽm, ngoài Bắc gọi là cá vược. Đẹp quá. Ăn là cắn. Đỡ hẳn hoi vào anh em nhé. Ok. Xịn chưa? Có thấy xịn sò chưa? Cho vào túi thế này anh em ạ. Xịn sò các bạn ạ.
ngay các bạn ơi, bỏ luôn. Ngoài luôn. Đóng ngay các bạn ơi, bỏ luôn. Ngoài luôn. Rít này. Bỏ luôn anh em, bỏ chết luôn. 46T của ông mày. Bỏ cứng luôn. Đấy ngay. Bỏ cứng luôn anh em ơi. Ai à? Chết luôn chứ này. Nổi. Bỏ lỗi anh em ơi. Ai trời. Bỏ cá vược này phê các bác ạ. Bỏ cá vược này phê anh em ơi. Úi giời, rít. Thì bỏ vược sướng quá các bác ạ. Rít này, lỗi anh em ơi. Ấy da, phê chưa. Có hai nữa người các bác này. Chạy đâu 46T bo thì anh em nghe tiếng rít kìa. Nổi chưa. Wow, đẹp anh em ơi. Lỗi. Ok anh em ở đây. Còn thứ hai anh em nhé. Luôn. Đẹp quá. Tươi quá. Thành quả của em này các bác này. Bò chết 2 em vượt to cụ tổ. Một con này cho nó phải 4 cân một con anh em ạ. Cần 46T bò bằng chết luôn mới được một con rô phi. Anh em nhìn phê chưa. Quay quá nhìn này. Cái rọ 60, vanh 60 bác nhá. Nhìn khiếp khủng chưa. Nói là quá dã man đấy. Là quá phê. Wow. Hai con này nó đẳng cấp luôn các bạn ạ. Cái này kể ra có cái kìm kẹp phải tốt ạ, mang rất là sắc. Em nhìn chưa, thấy chưa? Cho anh em xem này, cần 46T có thể bo phát con này nổi luôn thì các bạn biết nó khủng như nào ấy. Nhiều anh em cứ mua cây tầm xanh, thật ra cây tầm xanh nó rất là nặng mà đánh không xuống 46T được các bác nhá. Dùng lại này là phê nhất. Đây, con đầu tiên, con thứ hai con này, nay được thêm 2 con phi nữa. Các bác nhìn đã chưa? Đây gọi là siêu to khổng lồ anh em ạ. Ở trong miền Nam thì anh em gọi đây là cá chẽm, còn miền Bắc thì bọn em gọi là cá vược các bác nhá. Quá kinh tởm. Đây. Hai nhóc phi. Nó là quá phê. Wow.
Hai con nó này nó ở đẳng cấp luôn các bạn ạ. Cái này kể ra có cái kìm kẹp phải tốt ạ, mang rất là sắc. Em nhìn chưa, thấy chưa? Nè, cho anh em xem này, cần 46T có thể bo phát con này nổi luôn thì các bạn biết nó khủng như nào ấy. Nhiều anh em cứ mua cây tầm xanh, thật ra cây tầm xanh nó rất là nặng mà đánh không xuống 46T được các bạn nhé. Dùng loại này là phê nhất. Đấy. Đây, con đầu tiên, con thứ hai các bạn này. Nay được thêm 2 con phin nữa. Các bác nhìn đã chưa? Đây gọi là siêu to khổng lồ anh em ạ. Ở trong miền Nam thì anh em nó gọi đây là cá chép, còn miền Bắc thì bọn em gọi là cá vược các bác nhá. Quá kinh tởm. Đây. Hai nhóm phi. Cho đây rồi, mang về. Wow. Quá khiếp khủng.